Làm gì em? Rồi kính chào quý vị khán giả. Dạ hôm nay là ngày 13 tháng 5 năm 2021 thì hai thầy trò mình lại quay trở lại với dấu ấn huyền thoại. Bữa giờ thấy nhiều người thắc mắc quá, Hoàng Anh đâu mất rồi, tưởng là thay thư ký rồi. Dạ sắp thay thư ký thiệt. Dạ, đây giờ Hoàng Anh lúc này lo đi bán cái gì đó, sữa rồi sữa dinh dưỡng rồi đi bán gì. Dạ, Herbal Nature, mọi người nhớ like fanpage em nha. Herbal Nature là gì? Dạ, Herbal Nature là một công ty em sắp sửa thành lập. Ồ, giàu quá, có đại gia bà đứng đằng sau lên chống lưng rồi, cho nên là Em chỉ bán những sản phẩm mà nó tốt cho sức khỏe thôi. Anh chị nào quan tâm hãy like page Herbal Nature nha. Dạ. Herbal Nature bán cái gì? Thấy bán sữa dinh dưỡng rồi bán gì tùm lum này. Bán sữa rồi bán có bán mỹ phẩm không? Mỹ phẩm dành cho nam nữ, cho các chị mà muốn chống lão hóa, độ da, đồ. Mỹ phẩm dành cho nam mà chưa thấy nam xài. Nói đùa tới chứ thì comment đang ủng hộ cho hai bạn tập tành làm kinh doanh, khởi nghiệp. Thì cũng mong rằng tất cả quý vị các bạn nào mà yêu thương Hoàng Anh, yêu thương Nga Xoài Chua ủng hộ thôi. Comment đầu tư cho startup có khoảng chừng 10 tỷ thôi để cho mấy em nó đi theo một Khương Dừa riết cũng nổ banh xác luôn. Dạ. Ủng hộ cho hai em nó startup. Dạ. Vốn liếng ban đầu thì cũng không có nhiều tiền hết đó. Dạ. Mong anh chị ủng hộ tụi em nha. Dạ. Like page Nga Xoài Chua hoặc Hoàng Anh Bữa Ngọt. Ngày nào tụi em cũng sẽ livestream. Nên bữa giờ lu bu quá, hôm nay thì xuất hiện lại rồi. Dạ, hôm nay xuất hiện lại thôi, xuất hiện chút xíu là lát chạy về đi bán tiếp. Dạ. Nó Hoàng Anh đưa Coleman qua rồi thay đồ để đạt rồi xong rồi là lát lủi về lo đi chuẩn bị. Còn bán gì mốt từ từ thông báo sau nha bà con. Dạ, nhưng mà hôm nay thì cũng xin chia sẻ với các bạn là tiếp tục đợt 2 của chương trình dấu ấn huyền thoại. Và ngày hôm nay là nhân vật là ai, mời quý vị các bạn cùng vào trong hậu trường để cùng Coleman để biết là hôm nay nhân vật nào. Và hôm nay là ngày đầu tiên thì quay có 1 tập thôi. Thì ngày mai thì tiếp tục quay 2 tập nữa, tổng cộng sẽ quay thêm 7 tập nữa ở đợt 2 này, từ ngày 13, 14, 15, 16. Yeah. Và cũng thực sự là rất là vui. Hôm nay là rất là vui luôn, là nhận được tối hôm qua là ngày lúc 20h30 tập 1 của dấu ấn huyền thoại với cô Bạch Tuyết đã lên sóng và nhận được rất nhiều sự ủng hộ của quý khán giả. Thấy quý khán giả thương khen dữ quá và động viên dữ quá. Thật sự comment rất là vui luôn. Yeah. Cũng hy vọng rằng là trong quá trình làm chương trình thì cũng rất là sẵn sàng để nghe những cái góp ý của quý khán giả. Quý khán giả cứ góp ý thẳng thắn thôi. Nên làm mà nhân thế này thế kia thế nọ để Coleman rút kinh nghiệm, vì đây là cũng là mùa đầu tiên và rất là áp lực, tại vì những nhân vật đều là những nhân vật mà tượng đài không à. Đương nhiên là có những nhân vật thì rất lớn, coi như là lớn tuổi, U80, U70, giống như ngày hôm nay là nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền, là mọi người cả nhà mình cũng biết rồi. Hồi nãy nó tính chưa tiết lộ, cuối cùng tiết lộ luôn. Dạ. Nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền. Hôm qua nay đọc comment cũng rất nhiều người nói phải có một vài nghệ sĩ phía Bắc. Dạ có chứ. Dạ, nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền năm nay là 69 tuổi, gần 70 mà cô còn khỏe lắm, mà cô hát bốc lắm luôn. Hồi xưa là cô làm giám khảo cho cái chương trình Thần tượng tương lai đó, mình rất là thích cô luôn. Còn trẻ trung lắm, giọng hát vẫn cao vút và vẫn còn đẹp lắm. Bây giờ thì mời quý vị và các bạn chúng ta lướt vô trong phim trường chút xíu, rồi chút xíu nữa coi mình quay trở ra tiếp tục. Cảm ơn quý vị khán giả về cái cảm xúc của tập đầu tiên ngày hôm qua rất là vui, tới giờ vẫn còn ngất ngây. Và hôm nay đang trong một cái tâm thế là đang rất sung luôn. Bộ đồ chú con. Đây áo quần giày dép. Hôm nay em chưa biết mặc bộ đồ vest trong kia luôn hả con? Đó bà con đã đó, bởi vì mình thấy các bạn nghệ sĩ cũng vui lắm, cũng giống y vậy luôn á, mặc tà lõn, kể cả Trường Giang, kể cả mấy anh em nghệ sĩ lớn cũng vậy đó, cũng thủ sẵn đồ giống như mình, cũng xách cái giỏ rồi bắt đầu vô phòng make up nè, phòng trang điểm, phòng trang phục rồi bắt đầu vô thay. Rồi chút xíu nữa ra đây chụp poster. Hôm nay chú có chụp poster không ta? Dạ rồi, chị Thu Hiền đang make up, gọi bằng chị không, mà còn mình vô mình cũng lo mình thay đồ. Thông thường thì với các nhân vật của dấu ấn huyền thoại, Coleman hay đến nhà
Tìm đến nhà rồi xong rồi mình Chà, hôm nay chắc phải mang giày đen quá. Đồ gì con? 2 bộ hả? Trời, 3 bộ luôn. Wow. Hoàng Anh, lựa coi bộ nào Hoàng Anh? Hả? Đợt này như bộ rồi như đồ đẹp hơn đợt 1 luôn á. Để nghĩ coi cô sẽ mặc, cô sẽ thích. Để ra hỏi rồi. Ra hỏi cô thích. Ủa lát cô mặc đồ gì Hân? Dạ ngồi khóc thì sẽ mặc đồ trắng của mình, áo dài trắng của mình. Cô mặc áo dài trắng hả? Dạ. Trắng được không? Được, có áo dài sen đấy. Dạ, đây áo dài sen trắng của cô hả? Cô mặc áo này đúng không? Có cái sen kiểu tơ tằm ấy. Vâng, dạ. Dạ, 1 trong 2 bộ. Thì xếp muốn duyệt thế nào cũng được ạ. Dạ không ạ, dạ không. Trời ơi đừng gọi em bằng sếp. Xếp chứ còn gì nữa. Dạ chết em. Thôi nếu vậy thôi, nếu cô mặc sen thì mình mặc màu tím tím đi. Đó, đúng không? Được không bà con? Đó, hợp lý không? Đúng không? Rồi cái mặc áo sơ mi trắng bên trong nữa là hơi bị đẹp. Đó. Dạ tay em lựa bộ đồ để em lên em mặc làm sao để nổi ngang với chị chứ không để em chìm quá. Em không cần mặc em nổi rồi. Em không mặc em nó nổi như cồn rồi. Trời ơi. Rồi thôi quyết định gì đó. Rồi, tại vì áo này có mấy cái bông màu hồng hồng, màu xanh xanh, màu tím tím nhẹ. Chị mặc cái màu sen đi cho nó hên. Dạ vâng. Đúng không? Rồi thôi để đây, chị duyệt em bộ này nha. Đấy, em mặc bộ này với chị là đẹp đúng không? Em bảo em không mặc gì cũng đẹp. Em không mặc gì. Càng phải đẹp. Càng cái đẹp. Trời ơi, tôi đâu nghĩ chị Thu Hiền hài hước vậy đâu trời. Chùm hài mà. Chùm hài á, trời ơi, chùm hài rồi. Rồi lát nữa. Hài ngoài đời thôi nhưng mà lên sân khấu chùm hài. Dạ rồi, bà con chờ mình ít phút nha. Đó. Giống như hôm qua quay tới quay nói chuyện với chị Cẩm Vân. Đó, chị Cẩm Vân năm nay cũng 40 năm rồi. 40 năm ca hát. Cẩm Vân Khắc Triệu. Nguyên gia đình luôn. Trời ơi, bây giờ cô đánh môi sen hay môi đỏ đây? Môi sen hay môi đỏ? Môi sen, ví dụ này mới. Môi sen hay môi đỏ? Anh hả? Cho anh đôi giày luôn đi. Còn môi đỏ đâu biệt ra chứ đâu mà vô mình đổ gì đâu. Sao vậy hả? Dạ được mà mình tẩy xong mình ngồi lên được. Ừ, có gì đâu xin phép con đã. Để tiếp tục làm cho cô nha. Cô xong chưa? Rồi xong rồi hả? Ừ, anh gì lại em mà. Lấy em ộp nguyên hũ phấn lên là xong rồi. Trét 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 rồi. Đúng rồi, bữa mặt trắng là phải đầu trắng nữa. Mỗi lần làm là rất là tốn kém. Cho anh làm khô đi. Phải có ướt hả? Không có phấn khô. Không có phấn khô. Hôm nay cho cô mượn cái cây thẻ môi á. Dạ. Để con ấy cho cô. Cô thì để cô Pha thì đều cái chị cho pha đều. Mỗi lần đóng bộ là thôi. Nói thật với quý vị khán giả luôn là mỗi lần đóng bộ là con men oải lắm luôn. À này hay mang giày trắng đi ta. Nó hơi chỏi quá hả? Thử. Tự nhiên cái này. nước mát. Xe này được không? Dạ được. Đó, mọi người thấy em trợ lý thấy tội em đi xách giày, mang giày mốt kiểu này. Ủa, anh nói trên mượn cái cây rồi anh. Đừng em ngồi em xỏ giày anh nữa, mốt anh bị chửi nữa. Đây là màu đỏ. Màu trắng nó hợp luôn. Thứ nhất là cô cũng mặc, mình mặc áo trắng rồi sao? Cô cũng mang áo dài trắng rồi. Cái đôi này nó rộng rộng nó mang dễ hơn.
Rồi, ok. Khô nó chảy hả? Mắt anh nó hơi sâu cho nên dầm cho nó kỹ. Hôm nay quay có một tập à, khỏe. Mà cô Pro nữa chắc quay chắc chừng 3 tiếng xong á. Trời, làm chương trình này là một trong những chương trình mà mình ghiền nhất luôn, mình thích. Mà mình mong chờ sao để tới ngày đi quay á. Mà cái đợt 2 này nó rơi đúng ngay cái đợt mà coi như cao rồi. Dịch coi như hơi rất là nguy hiểm, cái này là hôm nay là không có khán giả luôn nha. Em đừng trắng quá nha anh. Dạ, anh sợ trắng. Ừ. Bác niệm phụ cho nó đen xuống mình. Cứ cho anh đen tối đi. Anh thích đen tối hơn trắng trợn. Dạ rồi, ok. Sợ make up mà cái tay ao kỳ. Nếu mà giữa một cái đen tối là cái trắng trợn, đen tối hơn trắng trợn. Rồi bác bữa nay Comment Fashion sắm cho tôi cái bộ coi như là bộ vía. Dạ, đây tất cả các trang phục của show diễn show diễn cuộc đời như là dấu ấn huyền thoại, và đặc biệt là mấy cái bộ đồ của Comment này là toàn bộ là thiết kế của bên Comment Fashion. Dạ, giá rất rẻ, vì các bạn có thể sang đó đọc page Comment giảm giá 50%. Còn không giảm thì thôi bà con coi như xui ha. Riêng anh chị em nghệ sĩ thì cứ qua đọc page Comment giảm giá bấy nhiêu nữa, tặng luôn 100% luôn. Em đừng làm anh đẹp quá, em đẹp quá chết luôn. Người ta tưởng anh đẹp thiệt. Anh em kẻ sống mũi không? Thôi. Chút son. Thôi đừng sống mũi. Mũi anh cao sẵn rồi. Dạ ok. Kẻ cái mũi giống như mũi giả, sợ quá. Nó nói mũi cao thiệt chứ. Bây giờ em đứng nghiêng qua nè. Mũi đó em không có. Bây giờ em đứng nghiêng nha, mũi em với mũi anh là nhìn là Đẹp lắm. đó, bà con thấy sao? Mũi là tự nhiên sinh ra, cha sinh mẹ đẻ ra, mũi nó thẳng vậy đâu. Chỉ có cái đầu mũi nó hơi to một chút, bởi vì mũi đàn ông nó vậy. Tự nhiên giờ vuốt cái mũi lại giống như mũi sữa, giống như mũi Hàn Quốc, kỳ lắm. Được đâu. Có sao người để vậy người ơi, đó. Mình chỉ có cũng chỉ nói với bà con là mình chỉ làm đúng, mình chỉ có phẫu thuật thẩm mỹ đúng một thứ thôi, đó là cặp giò thôi. Đó. Hồi xưa là mình cao 1m8, giò mình cũng 1m1, không thua gì Thanh Hằng. Nhưng mà gái theo quá, không lo học, bị bà già quýnh quá, bà già phải đi giải phẫu luôn, cho lùn bớt luôn. Nên từ đó về sau là vậy luôn, chứ không Hoàng Anh giờ không bích, không cần phải đi sau lưng anh đâu, phải đi trước mặt anh luôn á. Mọi người để mỗi lần đi chung là Hoàng Anh luôn luôn đi sau lưng mình là vậy. Tại sợ đi trước nó che mình á, chứ không vậy chứ, đúng không? Thường giống như Tom Cruise với lại Nicole Kidman thì lúc nào ổng cũng đi trước. Quang đó. Quang cái nha, 1, 2, 3. Em chụp cận.
Dạ ok. Rồi em. Dạ. Tấm này được lên poster này. Rồi. Trước gió điện thoại làm chút. Là con thấy cái bộ này màu tím caramel như thế nào? Đẹp ha. Ra sáng nó khác hẳn luôn. Có ai chụp ké không? Trời, sao thấy người ta celeb rồi vô bà con bu quá, mình đứng mình không ai thèm vô trời. Buồn như trời. Ok. Gì vậy? Vô kéo, Hoàng Anh vô ké để bán hàng, bán mỹ phẩm giống vậy chứ. Anh lùi sau một bước không? Dạ được. Đẹp gái với anh Quang. Ok. Rồi em chụp nha. 1, 2, 3. Rồi 2, 3. Dạ ok. Dạ, thưa quý vị các bạn thì thay mặt toàn bộ ekip thực hiện chương trình dấu ấn huyền thoại, Colorman xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã xem và ủng hộ. Thực sự thì ngày hôm qua là tối ngày 12 tháng 5 năm 2021 là tập đầu tiên của dấu ấn huyền thoại cùng với nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết đã được lên sóng chính thức trên HTV7 và tối hôm qua cho đến sáng nay thì Colorman nhận được rất là nhiều lời khen, lời cảm ơn, khen tặng rồi cảm ơn rồi động viên của rất nhiều quý khán giả. Thì thực sự cho tới giờ mình vẫn còn đang rất là ngây ngất và đang rất là hạnh phúc. Kính thưa quý vị khán giả, thì hôm nay thì đang chuẩn bị đã bước vào tập ghi hình của đợt 2 kế tiếp với nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền. Trong đợt 2 này có nghệ sĩ nhân Thu Hiền nè, anh Thế Hiển nè, anh Nhất Sinh nè, ai nữa ta, Châu Thanh, Phượng Hằng nè, là 4 nhân vật rồi. Cẩm Vân, Khắc Triệu là 5 nè, còn 2 người nữa là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải, rồi dạ, Thanh Điền, Thanh Kim Huệ. Đó là 7 nhân vật của đợt quay thứ 2. Thì sáng nay Colorman cũng viết một cái post chia sẻ với quý vị các bạn, nó có những thứ đúng là có mơ là thấy, mà có đi là đến. Trong cuộc đời làm nghề mình đã có những lúc mình cứ ngồi mình suy nghĩ ước gì có một lúc nào đó mình được làm một cái chương trình để dành cho các huyền thoại giống như cái chương trình như thế này. Cho nên Colorman đặt tên là The Legends là vậy đó. Thì trong cuộc sống của chúng ta, trong cuộc đời của chúng ta, tất cả chúng ta đều sẽ có để thần tượng với một ai đó, và với chúng ta thôi, họ là thần tượng và họ là huyền thoại của cuộc đời mình. Thì không nhất thiết là một cái huyền thoại là phải là một cái người đương nhiên đã để trở thành để lên tới cái hàng, tới cái đẳng cấp huyền thoại thì chắc quý vị các bạn cũng biết rồi nào. Tức là họ là phải là những cái người mà có thời gian thâm niên cống hiến cho nghệ thuật nó rất là dài, rất là lâu. Thì hầu hết thì các nhân vật của trong cái đợt dấu huyền thoại mùa 1 này thì Colorman xin chia sẻ là cũng có một số anh chị em ở độ tuổi khoảng 50 mấy thôi, 50 mấy, nhưng mà với Colorman thì mình cũng hoàn toàn mình cũng nghĩ rằng đó là vẫn có thể là đó là những huyền thoại với mình. Tại vì họ cái thâm niên cống hiến với nghệ thuật, với âm nhạc nó cũng đã lên tới hàng từ 30 năm trở lên. Thì trên dưới 30 năm thì với Colorman thì mình chọn cái tiêu chí như vậy để làm sao mà một cái chương trình nó thực sự là nó không quá già nua nè, thực sự là nó thứ hai là nó có giao thoa giữa các thế hệ.
Cho nên thì ở đâu đó trong một số chương trình trước thì hay một số cái video clip trước thì Colorman cũng có chia sẻ là một số nhận được rất nhiều góp ý là dùng cái từ nó thậm sưng quá này nọ này kia, thì thực sự cái này thì cũng không có cách nào khác hết. Nhưng mà Colorman tin rằng là cái tâm huyết của người làm chương trình mình muốn đưa những cái giọng ca vang bóng một thời, những cái nghệ sĩ, những cái nghệ nhân mà đã có một thời gian rất dài, một cái thâm niên rất lớn để đóng cống hiến cho âm nhạc, cho nghệ thuật. Và đương nhiên bên cạnh đó cũng có những cái nghệ sĩ còn trẻ thôi, nhưng mà cái thâm niên cống hiến âm nhạc mà họ thực sự họ đã là cái huyền thoại, là thần tượng trong lòng ai đó một thời. Cho nên nói gì nói thì cái tên nó thật sự đôi lúc nó cũng có nhiều vẫn chưa thực sự giống như là tất cả mọi người mong đợi. Thì cái này Colorman cũng mong mọi người là bao dung và thông cảm cho cái người làm chương trình, bởi vì rất nhiều, mình nghĩ là rất nhiều nghệ sĩ như chị Bạch Tuyết. Bây giờ nếu mà chúng ta so sánh nghệ sĩ nhân dân này với nghệ sĩ nhân dân kia thì nếu mà mình có sự so sánh bao giờ nó cũng rất là khập khiễng. Chị biết rằng là Colorman tin chắc rằng những nhân vật của huyền thoại, của dấu ấn huyền thoại đều là những cái nhân vật mà trong lòng ai rất đông đảo khán giả rất yêu thương, rất yêu thích. Và đương nhiên mỗi người sẽ có những tầng khán giả khác nhau, có đối tượng khán giả khác nhau, và mỗi nhân vật cũng đều có những cái fan hâm mộ, những cái khán giả hâm mộ khác nhau. Nhưng tất cả những nhân vật trong 14 tập đầu tiên của mùa 1 này thì Colorman tin chắc rằng họ đã để lại một ấn tượng rất sâu sắc trong lòng khán giả. Và cũng chính vì vậy cho nên là trong một cái phạm vi nào đó Colorman đã có hết sức. Hồi nãy trước đó mình cũng có chia sẻ, cũng nhận được rất nhiều góp ý của các quý khán giả là tại sao không có mời người này mà không mời người kia. Vâng, dạ thật ra là mình muốn mời hết. Đó, cô Hồng Nga mình cũng mời rồi, nhưng vì một số điều kiện khách quan chủ quan cũng có, khách quan có chưa tham dự được. Minh Vương và Tuyết cũng có mời, Minh Vương Lệ Thủy cũng có mời rồi, nhưng mà cô Lệ Thủy cũng có những cái dự án riêng và cũng phải tập trung cho những dự án đó, cũng chưa thể tham gia được, và chính vì vậy chú Minh Dương cũng chưa thể tham gia được. Chính vì vậy cho nên là một số nhân vật thì Colorman có nghĩ đến hết á, và cũng rất mong bà con cô bác mình góp ý thêm, nhắc thêm cho Colorman nên cố gắng mời được nhân vật này nhân vật kia, và Colorman sẽ cố gắng hết sức. Còn cái điều kiện chủ quan lẫn khách quan thì mình cố gắng hết sức, nhưng mà nếu mà chúng chưa tham dự được trong mùa 1 thì hy vọng đâu đó mình sẽ mời được mùa 2. Còn mùa 1 hiện tại thì xin khép lên chắc chắn là chỉ có 14 nhân vật như vậy. Rất mong quý bà con thông hiểu và ủng hộ cho Colorman. Colorman đã cố gắng hết sức. Và bao giờ cũng vậy, luôn luôn nỗ lực hết sức, nhưng mà cái kết quả nó có được như mình mong muốn hay không, như tất cả những gì mà mình mong đợi hay không thì cái điều này khó trả lời lắm. Chỉ biết rằng là mình đã cố gắng hết sức và rất mong sự ủng hộ với và tin chắc rằng ít nhiều trong 14 nhân vật của dấu ấn huyền thoại thì cũng sẽ có những nhân vật sẽ mãn nhãn, sẽ mãn nhĩ luôn, tức là vừa mãn nhãn vừa mãn nhĩ luôn, tất cả mọi thứ đều thỏa mãn được cái nhu cầu nghe nhìn của quý khán giả, mà rất nhiều khán giả, những cái người thần tượng mà những cái gì mà nó lâu lắm rồi chúng ta không được xem lại, ví dụ như kể cả cô Bạch Tuyết, ví dụ như Bảo Yến, ví dụ như là kể cả ví dụ như Ngọc Sơn, ví dụ như là Đình Văn rồi Nhất Sinh vân vân. Đó là những cái giọng hát mà huyền thoại. Colorman cũng có gửi lời mời đến anh Trần Tiến, nhưng mà nói chung cho tới giờ phút này thì anh Trần Tiến vẫn còn đang suy nghĩ, và vì cái áp lực, cái tiến độ của sản xuất chương trình cho nên mình không thể chờ được nữa, cho nên buộc lòng là trong 14 tập này đương nhiên có những nhân vật trước đó mình rất là háo hức, rất là khao khát được mời nhưng vẫn chưa tham gia được. Cũng mong là mình đủ duyên. Tất cả mọi thứ cũng chỉ góp chung hai chữ nhân duyên. Thì nhiều khi nhân duyên của Colorman chưa đủ thì Colorman chưa mời được những nhân vật mà quý khán giả yêu mến hoặc quý khán giả mong mỏi. Mong quý khán giả niệm tình, khoan dung và tha thứ dùm. Tất cả Colorman đã cố gắng hết sức và mong là quý khán giả ủng hộ cho dấu ấn huyền thoại để cho các nhân vật của mình luôn luôn sống mãi trong lòng khán giả và họ có một cái đất diễn, họ được trở lại với khán giả theo đúng như những gì mà khán giả mong muốn. Nếu mà hỏi về một cái tương lai xa hơn nữa thì Colorman mong muốn nhiều thứ lắm. Giống như nãy có chia sẻ, muốn có khi là sẽ làm một live show cho chị để tặng cho chị Thu Hiền, hoặc là một live show để tặng cho chị Bạch Tuyết, một cái live show để cho những nghệ sĩ mà còn có thể đứng trên sân khấu được và có thể hát, có thể biểu diễn được suốt một show khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng đồng hồ. Thì chẳng hạn một cái live show cho chị Cẩm Vân với anh Khắc Triệu đã 40 năm. Cẩm Vân năm nay cũng 60 mấy rồi, 62 rồi, 62 tới bao nhiêu mà
giọng hát vẫn còn rất nội lực, và ngày cũng cầu xin là tổ nghiệp phù hộ cho Colorman để dấu huyền thoại được diễn ra một cách tốt đẹp. Với cái đợt 2 này, đợt 1 đã rất tốt rồi, và đợt 2 hy vọng là mọi thứ sẽ tiếp tục tốt đẹp. Và ngày hôm nay tập đầu tiên với nghệ sĩ nhân dân Thu Huyền xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả một lần nữa, và mong quý khán giả tiếp tục yêu thương ủng hộ cho Colorman nữa nha. Dạ. Và cứ góp ý thoải mái, Colorman luôn lắng nghe và sẽ cố gắng hết sức để làm sao để mang đến cho quý vị khán giả những cái món ăn tinh thần, những cái chương trình, những cái nội dung mà mình nghĩ rằng rất hiếm hoi trong cái thời buổi công nghệ 4.0 này. Xin chào tạm biệt quý khán giả.